Chào bạn, hôm nay chúng ta cùng làm món canh cá nhé. Nấu một cách rất giản tiện, nhanh chóng và dễ dàng. Ai cũng làm được. Đấy. Cá thì tùy theo. Nhưng mà thường thường mùa này thì cá mè, cá chấm là nhiều nhất. Khi mua cá thì nhờ người bán cá họ chặt thành khúc cho, rửa sạch luôn. Về chỉ việc làm thôi. Bây giờ hiện đại rồi, đỡ vất vả. Cá gì đấy xin lỗi? Chấm à? Phần giữa thì kho hoặc là rán đúng không? Đầu đưa nấu canh. Đầu đưa nấu canh rán qua. Đấy. Trước hết cái rán qua là sau. Đây gì? Gừng này. Gia vị này, gừng này. Dập ra bấm nhỏ. Đấy, cà chua, hành, những cái gì kia? Thanh hao. Thanh hao à? Ừ, canh cá phải có thanh hao rồi. Hành, thanh hao thấy nhỏ. Cà chua, gừng. Canh cá này, canh cá mè, cá chấm, thằng nào ngon hơn nhỉ? Người thì ăn cá mè, người thì ăn chấm. Hình như cho mình toàn thích ăn cá mè. Nhưng mùa này thì cá nào đắt hơn? Mè rẻ hơn chứ nhỉ? Đúng không? Cá mè thì khoảng bao nhiêu tiền thôi? Cá mè á? Ừ. Khoảng 40 gì đó, 35-40. Cá chấm? Cá chấm được 60-65. Cá chấm gần gấp đôi cá mè à? Cắt cà chua đi đã. Ừ. Thế thì ăn cá chấm đắt hơn, ngon hơn à? Tùy theo từng người. Cái cá mè kinh tế hơn. Đấy. Cá rán xong rồi. Đảo cà chua. Hạt nêm vừa vặn, một canh cà chua phải bỏ hột chứ nhỉ? Không phải bỏ hột bởi vì canh cá đang cần chua. Ừ. Nấu các món khác thì phải bỏ. Tí nữa chua mình cho gì đấy? Xấu ạ. Xấu rồi. Xấu khế đều được đúng không? Ừ. Chua me đều được tất, đóng lại là chua. Cà chua xào chín đến mức độ như thế. Cho cà chua sang chỗ cá được rán sơ qua đấy. Đầu đuôi. Cho lượng nước vừa vặn ăn. Đấy, cho gia vị vào thôi. Đun 15-20 phút cá chín. Cho gia vị vào. Cho bắc ra thế thôi. Món này nghe chừng làm dễ nhỉ. Đấy, thành phẩm xong rồi này. Bát canh cá này. Hôm nay không biết chua cho gì đây. À xấu. Cà chua. Đấy. Cà chua nếu mà nấu canh cá thì không không cần bỏ hột nhé. Đấy. Có thêm đĩa rau sống vườn nhà thì tuyệt vời. Đấy, thằng nước chấm này quan trọng này. Đấy, hôm nay có cả cá thính nhá. Thịt quay à? Đây là cái món canh cá chúng ta nấu thì đơn giản thôi. Đầu đuôi này là lại phải cút lít rồi. Nhìn mâm cơm đẹp quá.